reset máy browser MFC L2701D báo replace toner. Đầu tiên là mở nắp trước ra. Sau đó nhấn và giữ nút OK khoảng 5 giây. Màn hình hiển thị replace drum. Chúng ta bấm start. Sau đó bấm 10. Màn hình hiển thị accepted. Chúng ta đóng nắp trước lại. Chờ một lát cho máy khởi động. Bây giờ chúng ta có thể in.